Hello, xin anh em. Chào mừng anh em đến với gà FC Mobile và tất nhiên rồi, mình là Gà đây. Ngày mai thì chúng ta sẽ có thêm một cái phần sự kiện mới có tên là MLS. Thì tại cái phần sự kiện này chúng ta sẽ có thể mong chờ một số thẻ cầu thủ như là con hàng Messi hoặc là con hàng Suarez. Và tối hôm qua thì người bạn của mình làm cho EA là Mr. Kiến cũng đã có buổi livestream giới thiệu sơ qua về các thẻ cầu thủ cũng như là cách chơi của cái phần sự kiện này. Vậy thì tất cả những cái thông tin đấy là gì thì anh em hãy bắt đầu video này cùng Gà nhé. Và trước khi bắt đầu video này, anh em ủng hộ Gà bằng cách chỉ cho Gà một like, một đăng ký kênh. Và anh em nào có nhu cầu nạp Star Pass hoặc là FC Point thì có thể liên hệ Gà để được hỗ trợ nạp nhé. Ok, và chúng ta cùng bắt đầu thôi. Hỡi những game thiện lành, anh em nào có nhu cầu nạp FC Point hoặc Star Pass liên hệ ngay Zalo 0886 236 690, đảm bảo uy tín, an toàn và giá siêu rẻ. Đầu tiên thì chúng ta cùng điểm qua một vài thẻ cầu thủ sẽ xuất hiện trong thời gian tới, kể cả cái phần sự kiện Ramadan, cái phần sự kiện Hero và cái phần sự kiện MLS. Đầu tiên thì chúng ta cùng đến cái phần sự kiện là Ramadan. Cái phần sự kiện này là một sự kiện mà phải nói cực kỳ chán. Tuy nhiên thì EA cũng đã cung cấp thêm một vài thẻ cầu thủ để em có thể tham khảo. Chúng ta có thẻ cầu thủ như là Kanadogu đã bị GCM câu là 95, ngoài ra thẻ của Konate và một vài thẻ khác nữa. Thì chúng ta có thêm thẻ của Diallo, một cầu thủ mà cũng đã tỏa sáng trong cái trận Liverpool gặp MU vừa rồi. Nói chung là thẻ này mình nghĩ là chắc sẽ tăng giá một chút khi mà cầu thủ này vừa mới nổi. Tiếp theo là cái phần sự kiện Hero. Sự kiện Hero chúng ta sẽ có thêm con hàng Papin, một cầu thủ đã bị CF và câu là 97. Ngoài ra thẻ của Okocha, thẻ của Marcelo. Thực sự các thẻ Marcelo này thì mình nghĩ là ít anh em dùng thôi, tại vì chúng ta thấy cái thẻ Universal nó cũng khá là chán rồi anh em ạ. Ngoài ra thẻ của Campos, một con hàng thủ môn mà có chiều cao cực kỳ hạn chế. Tuy nhiên thì mình sẽ thử test con hàng này liệu xem có ngon hay không. Ngoài ra thẻ của Lundberg, thẻ của Gobo và thẻ của Berbatov. Tiếp theo là cái phần sự kiện ML, một cái phần sự kiện sẽ diễn ra vào ngày mai. Thì tất nhiên là trong cái phần sự kiện này chúng ta không thể bỏ qua con hàng là Messi, một cầu thủ đá với CM và câu là 96. Ngoài ra thẻ của Benteke, thẻ của Herrera, Pukki, Jordi Alba. Và các thẻ của cái phần sự kiện này mình thấy cũng không quá ngon, là một cái phần sự kiện phụ thì thôi đành chấp nhận anh em ạ. Còn những thẻ như thẻ của Suarez hoặc là thẻ của Sedovoquet thì sẽ có khả năng xuất hiện trong các tuần tiếp theo nhé. Và trong cái phần sự kiện ML này chúng ta cũng có thêm một vài thẻ cầu thủ icon là Stoikov đã bị LV câu là 97 này. Tiếp theo là con hàng Mathau, một thẻ đã bị CM. Thực sự thì cái thẻ này thường xuyên đã bị CM, tuy nhiên trong cái phần sự kiện này tự nhiên ném lên CM thì mình không chắc là có ngon hay không. Tuy nhiên thì mình cũng sẽ thử test cho anh em. Và ngoài ra có thêm thẻ của Donovan, thẻ của Nesta. Và anh em mong chờ thẻ nào trong cái phần sự kiện này thì cùng chia sẻ dưới phần comment nhé. Tiếp theo chúng ta sẽ cùng đến cách chơi của cái phần sự kiện này. Thì cái phần sự kiện MLS này sẽ có 3 chap. Chap đầu tiên là chap MLS, chap thứ hai là chap MLS Playoff và chap cuối cùng là chap Era. Thì liên quan đến cách chơi của cái phần sự kiện này cơ bản nó cũng không khác gì do các phần sự kiện khác của FC Mobile. Anh em sẽ phải chơi các phần nhiệm vụ, chơi các phần skill game, chơi các phần trận đấu để có thể kiếm được các điểm gọi là điểm MLS token. Và ngoài ra nữa chúng ta có thể kiếm được các điểm gọi là điểm MLS Pass Point. Thì đối với cái điểm MLS token anh em có thể là chúng ta sẽ có phần bên tay phải này chính là cái phần milestone. Chúng ta sẽ dùng các điểm MLS token để mở được cái phần là MLS Base Pack. Cụ thể thì anh em sẽ dùng là 8 điểm MLS token để mở. Và trong cái phần Base Pack này anh em có thể nhận được các phần thưởng như là cầu thủ từ 75 đến 97 này, hoặc là từ 65 74. Ngoài ra thì nhận được thêm là 100 cái điểm coin. Và sau mỗi lần mở pack này chúng ta sẽ có thể gom được các điểm, và tổng các điểm này anh em sẽ mở các phần thưởng ở bên tay phải nhé. Ví dụ như là các thẻ cầu thủ như là cầu thủ Dudek này, hoặc là các thẻ cầu thủ như là Super Support Shield. Và cuối cùng thì phần nhận thưởng trong cái phần milestone này, phần cao nhất thì em sẽ có thể nhận được các phần thưởng như là con hàng Marciano cộng thêm 1000 điểm gem này. Ngoài ra là cầu thủ Ishine, và cuối cùng là một cái phần là Mega Base Pack. Cái phần pack này thì hy vọng rằng có thể mở được các thẻ cầu thủ ngon. Còn về cơ bản thì cái phần chắc chắn thì chúng ta sẽ có thể nhận được con hàng Ishine, một thẻ cầu thủ câu là 94. Và ngoài ra thì cái phần sự kiện MLS này chúng ta cũng có thêm một cái pass mới. Cái pass này thì mình đánh giá cũng khá là ngon, và anh em cũng có thể nạp cái pass này. Chính là trong cái pass này anh em sẽ có thể nhận được con hàng là Nesta, một thẻ cầu thủ đã ở vị trí là CB và có là 95. Thì cái thẻ này thì mình thấy cũng khá là ngon, và anh em nào mà có điều kiện chúng ta nạp cũng được. Tại vì là trong quá trình nhận các phần thưởng liên quan đến cái phần pass này, anh em có thể nhận được thêm các điểm như là điểm gem, điểm FC Point cũng khá là ok. Và ngoài ra thì nếu như mà anh em không nạp, anh em sẽ có thể nhận được một cầu thủ là câu đổi 89, một thẻ free. Tuy nhiên thì thẻ 89 hiện nay cũng chỉ để làm foot thôi anh em ạ.
Tiếp theo chúng ta cùng đến với chat bên cạnh chính là cái chat MLS Playoff nhé. Cái chat này thì nói chung là nó cũng khá là nhàm chán, tại vì cái phần sự kiện này thì về cơ bản nó cũng đã nhàm chán rồi. Nó cũng chỉ là một cái phần sự kiện phụ thôi. Cái chat MLS Playoff này anh em sẽ phải chọn các câu lạc bộ và anh em sẽ lần lượt đá để có thể nhận được một cái gọi là cói MLS Cup. Thì về cơ bản cái phần này chúng ta không muốn nhận cúp làm gì cả, chẳng qua chúng ta sẽ có thể là hoàn thành được các điều kiện ở bên tay phải. Cụ thể bên tay phải này chúng ta có các phần điều kiện liên quan đến việc là Playoff Challenge. Anh em sẽ nhận được một trong các phần thưởng như là cầu thủ từ 92 đến 97. Tuy nhiên thì cái thẻ này sẽ là thẻ untradable, tức là em sẽ không bán được. Còn ngoài ra thì em cũng có thể thử may mắn bằng cách là chúng ta cứ chọn gói là từ 90 đến 97. Cái gói này thì chúng ta có thể bán được. Tuy nhiên thì chưa chắc đã mở được cầu thủ ngon. Và cuối cùng nếu như mà anh em muốn chắc cú nhất thì anh em sẽ có thể nhận được con hàng là Marciano, một thẻ Universal để có thể line up cho các cầu thủ khác và có độ là 91. Và điều kiện để có thể nhận được một trong các phần thưởng này chúng ta có 3 điều kiện ở bên tay phải. Đầu tiên thì anh em sẽ cần là hoàn thành 6 trận đấu trong cái phần là MLS Playoff, tức là cái phần ở bên tay trái mà nhà giới thiệu ở phần trước, tức là chúng ta sẽ cần là thắng 6 trận đấu. Và tiếp theo thì anh em sẽ cần phải là mở 5 cái MLS Bay Pack, chính là cái phần đầu tiên ở cái chap là MSL, anh em sẽ cần mở 5 lần này. Và cuối cùng thì chúng ta sẽ cần phải là chơi 3 cái trận ở cái chap là Era Chapter, thì cái phần tranh thủ liên quan đến cái phần nhiệm vụ này chúng ta sẽ chuyển qua cái chap tiếp theo chính là cái chap Era. Trong cái chap Era này thì nói chung là chúng ta lại phải làm nhiệm vụ tiếp, chúng ta sẽ phải chơi các phần trận đấu và đa số là các phần trận đấu chơi với máy. Thì trong cái chap này chúng ta sẽ có thể là nhắc đến các thẻ cầu thủ icon đã xuất hiện trong cái giải là MLS. Đầu tiên như là con hàng Stoichkov thì trong cái phần này anh em sẽ phải chơi các phần trận đấu để có thể hoàn thành các phần nhiệm vụ. Và tuần đầu tiên thì chúng ta sẽ nhận được một trong hai cầu thủ là con hàng là Matthaus hoặc là con hàng Stoichkov. Hai cầu thủ này có độ là 90 hoặc 91. Tuy nhiên thì thực sự thời điểm hiện tại thì mình nghĩ là không biết EA tại sao lại cho những thẻ cầu thủ 90 91, tại vì nó không quá ngon và chưa chắc anh em đã dùng. Tuy nhiên thì thôi chúng ta cứ đá để có thể nhận được các phần thưởng để có thể là phút cũng được. Và sang tuần tiếp theo chúng ta sẽ có thể có cái phần nhiệm vụ của Beckham, thì chúng ta tương tự thôi, sẽ phải chơi các phần trận đấu để có thể nhận được con hàng Beckham. Và tại phần tuần thứ hai thì anh em sẽ có thể chọn được một trong hai phần thưởng, chính là con hàng Tierney, một cầu thủ ở vị trí là LW và có độ 91, hoặc là con hàng thứ hai là con hàng Beckham ở vị trí CM, một thẻ là có độ là 90. Và tuần cuối cùng chúng ta sẽ có thể nhận được con hàng KK, thì tương tự lại phải chơi các phần nhiệm vụ, các phần trận đấu để có thể nhận được con hàng này. Và tuần này thì nó thay đổi đi một chút khi mà anh em sẽ có thể nhận được một là cầu thủ KK, hoặc là hai thì anh em sẽ có thể nhận được các phần thưởng từ 90 95 quay ngẫu nhiên. Thì thực sự thì mình nghĩ là mình sẽ quay cái phần nhận thưởng là ngẫu nhiên thôi, còn con hàng KK 90 thì nó không quá ngon và với cả euro quá thấp anh em ạ. Và ngoài ra thì cái phần sự kiện MLS này cũng có thêm cái phần nhiệm vụ là cái phần quest để em có thể nhận được thêm các điểm, các phần thưởng trong cái phần sự kiện này. Cùng với đó nữa thì chúng ta có thêm 2 gói exchange. Tuy nhiên thì gói exchange này mình thấy cũng không quá ngon đâu, thì chúng ta sẽ cần phải chờ xem là các phần thưởng nhận được là gì chúng ta mới có thể exchange được. Và ngoài ra thì hôm qua trong buổi livestream Mr. Kiên cũng có nhắc đến việc là tháng 4 này chúng ta sẽ có thêm một vài cập nhật liên quan đến gameplay. Và ngoài ra thì có thêm các phần sự kiện khác như là phần sự kiện UCL hoặc là sự kiện Easter. Thêm một thông tin nữa chính là có thêm cái chế độ là khán giả. Cái phần này thì có thể là sẽ là một cái chế độ mà chúng ta sẽ vào soi, vào xem các trận đấu. Và thực sự thì cái phần này mình sẽ có thêm các thông tin cập nhật ở trong các video sau. Do đó thì em đừng quên đăng ký kênh của Gà để có thể nhận được những thông báo mới nhất nhé. Còn bây giờ cảm ơn em. See you soon. Yeah.